Tiếp theo thì mình sẽ đi tô màu những quả bóng bay nha các bạn. Như vậy thì mình đã tô màu xong những quả bóng bay rồi nha các bạn. Và trên tay mình đây là bức tranh về sinh nhật bọt biển tinh nghịch, mình đã tô màu xong rồi nha các bạn. Các bạn đừng quên đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.